Đừng có gây quơ với nó. Đừng có gây quơ với nó. Ở dưới nước mà giỡn nhây với nó là nó sẽ giỡn nhây luôn á. TJ no. Đó, đã nói rồi, đừng có giỡn nhây với nó dưới nước. Nó như ma da vậy á. Khuya mà lặn dưới đáy sông đang ngồi, nó cứ tới nó khều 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 hoài à. Dạo này nó lặn sâu lắm rồi, nó lặn được 5 mét rồi, nên nó phá lắm. 1, 2, 3. Ủa đẹp á. Quang dài lắm á, mang đuôi cá nữa. Phải mang đuôi cá đó. Việt Nam đâu có ai chơi lại mình đâu. Mình mà muốn nổi tiếng là mình hơi bị hot luôn á. Ok, đẹp. Đẹp như cái lọ nồi vậy đó. Bảo vệ thiên nhiên là có tất cả, mất thiên nhiên là chả còn gì đâu mấy em ơi. Rồi. Vô. Vô. Công nhận nhà mình thiếu điều kiện thiệt chứ. Chúng hoa sắm được mấy máy xịn quay phim hơi bị ngon. Chỉ có thiên nhiên thôi chứ chả có tiền. Hay không? Không chơi, không chơi. Thì chơi no. No man. Chơi dí bắt người ta gì. Đi từ từ thôi. Dưỡng nhây nhờ. TT không có chơi dí bắt như vậy nguy hiểm nha TT. TT không có cắn nha. Dạy sao? Thấy gái xinh phải sao? Hùng chứ không được cắn. Thấy gái là phải cắn. Thấy gái là phải hùng. Gái xinh. Rồi nè, gái xinh nè. Mang đôi gió thấy sai không? Gỡ ra cũng được nhưng mà. Gỡ ra đi. Gỡ ra luôn thiệt hả? Chết mồ. Hy vọng thằng Tây không chơm đôi giờ. Nó đâu rồi? Rồi để đôi vớ đó cũng vậy. Để đôi vớ xuống nước cũng vậy. Rồi thôi chụp nha. 1, 2, 3. Đó. Honey, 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 honey. Honey, funny. Đó, look at me. Look at me, honey. TJ, come here, come here, come to see me. Come to see me, TJ. TJ, come to see me. Oh, Sarah đẹp hơn. TJ, come to see me. No, come to see me. Rồi, bay vô phá ám tôi rồi. Trời ơi. Cầu cả ơi, đó, đúng rồi đó. Phải nghe lời anh chứ. Thằng này nói chuyện nó ngôn ngữ người chả được đâu. Rồi, xong rồi. Quá trời luôn.